gần 24.000 ca COVID-19 mới, 16.608 F0 cộng đồng. Ngày 9 tháng 2, ca mắc mới COVID-19 tiếp tục tăng mạnh với 23.956 trường hợp tại 62 tỉnh thành. Hà Nội, Nghệ An, Hải Phòng là các tỉnh ghi nhận số mắc mới trong ngày cao nhất. Tính từ 16 giờ ngày 8 tháng 2 đến 16 giờ ngày 9 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 23.956 ca nhiễm mới, trong đó 3 ca nhập cảnh và 23.953 ca ghi nhận trong nước, tăng 2.052 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 16.608 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 2.949 ca bệnh, tiếp đó là Nghệ An, 1.900, Hải Phòng, 1.295, Bắc Ninh, 1.246, Hải Dương, 1.120, Hà Tĩnh, 1.019, Thanh Hóa, 988, Nam Định, 938, Đà Nẵng, 925, Vĩnh Phúc, 853, Bình Định, 809, Phú Thọ, 800, Thái Nguyên, 527, Ninh Bình, 500, Bắc Giang, 499, Thái Bình, 450, Quảng Bình, 423, Lào Cai, 419, Quảng Nam, 417, Lâm Đồng, 357, Quảng Trị, 333, Bình Phước, 312, Sơn La, 291, Quảng Ninh, 283, Thừa Thiên Huế, 275, Hưng Yên, 259, Tuyên Quang, 259, Đắk Lắk, 234, Khánh Hòa, 232, Hà Nam, 219, Thành phố Hồ Chí Minh, 219, Gia Lai, 215, Quảng Ngãi, 200, Phú Yên, 198, Đắk Nông, 187, Cà Mau, 187, Kon Tum, 169, Yên Bái, 154, Cao Bằng, 131, Bà Rịa, Vũng Tàu, 124, Lạng Sơn, 115, Hà Giang, 115, Lai Châu, 91, Bình Thuận, 91, Vĩnh Long, 88, Bạc Liêu, 82, Điện Biên, 77, Bến Tre, 72, Bắc Cạn, 62, Bình Dương, 32, Tây Ninh, 31, Trà Vinh, 26, Đồng Tháp, 21, Long An, 20, Cần Thơ, 19, Đồng Nai, 19, Hòa Bình, 18, Kiên Giang, 16, Hậu Giang, 16, Ninh Thuận, 12, An Giang, 8, Tiền Giang, 7. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hà Tĩnh, tăng 720 ca, Hải Phòng, tăng 465, Bắc Ninh, tăng 349 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.584 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh, 92, Quảng Nam, 27, Quảng Ninh, 20, Hà Nội, 14, Khánh Hòa, 11, Đà Nẵng, 8, Hưng Yên, 6, Kiên Giang, 4, Thanh Hóa, 2, Hải Dương, 2, Hải Phòng, 1, Long An, 1, Bà Rịa, Vũng Tàu, 1, Bình Dương, 1, Lâm Đồng, 1, Ninh Bình, 1. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.404.651 ca nhiễm, đứng thứ 34 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 24.353 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.397.530 ca, trong đó có 2.193.785 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 514.868, Bình Dương 293.032, Hà Nội 156.848, Đồng Nai 99.984, Tây Ninh 88.637. Về tình hình điều trị, trong ngày có 69.825 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.196.602 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.771 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.977 ca, thở oxy dòng cao HFNC 369 ca, thở máy không xâm lấn 72 ca, thở máy xâm lấn 335 ca, ECMO 18 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 8 tháng 2 đến 17 giờ 30 phút ngày 9 tháng 2 ghi nhận 93 ca tử vong trong đó tại Hà Nội 17, Cần Thơ 6, Hải Phòng 5, Bến Tre 4, Kiên Giang 4, Quảng Nam 4, Vĩnh Long 4, Thành phố Hồ Chí Minh 3, Bà Rịa, Vũng Tàu 3, Đà Nẵng 3, Đồng Tháp 3, Nam Định 3, Bình Phước 2, Bình Thuận 2, Đồng Nai 2, Gia Lai 2,
Hải Dương 2, Hòa Bình 2, Lâm Đồng 2, Quảng Bình 2, Tuyên Quang 2, Bắc Giang 1, Bắc Kạn 1, Bạc Liêu 1, Bắc Ninh 1, Hà Giang 1, Hậu Giang 1, Lạng Sơn 1, Long An 1, Nghệ An 1, Phú Thọ 1, Quảng Ninh 1, Quảng Trị 1, Tây Ninh 1, Thanh Hóa 1, Tiền Giang 1, Vĩnh Phúc 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 94 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.614 ca, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 8 tháng 2 có 528.200 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 183.729.446 liều. Trong đó tiêm mũi 1 là 79.154.392 liều, tiêm mũi 2 là 74.430.220 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là 30.144.834 liều.